Chào mọi người, video này thì chúng ta sẽ tiếp tục hoàn thành bức tranh thêu hình chú chó rất là đáng yêu này. Và bây giờ mình sẽ thêu cái chữ O này nhé. Sau khi đã thêu xong mặt trên thì bây giờ mình sẽ thắt chỉ lại. Tiếp theo mình sẽ thêu phần dấu chấm than này nhé. Chưa. Mình sẽ theo phần dấu chấm này. Sau đấy thì mình sẽ thắt chỉ lại ở phần sau nhé. Các bạn nhớ là phải cẩn thận, nếu không thì kim sẽ đâm vào tay. Mặc dù bức tranh của chúng ta khá là đơn giản, tuy nhiên thì nó cũng rất là đáng yêu nhé. Thì tiếp theo mình sẽ sử dụng màu xanh này.
Và video của mình đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video lần sau nhé.